Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với chuyên mục hướng dẫn event trên kênh của Babo. Như chúng ta đã biết, ngoài Limbo là một content endgame của Reverse 1999, thì Main Bulletin, hay còn gọi là Raid Boss, cũng là một content vô cùng thú vị và đầy thử thách. Ở bản cập nhật lần này, ai đầu tiên của Raid Boss chính là IO Cryptid. Với mong muốn tất cả mọi người đều đạt Triple S, thì mình làm video này với nguyện vọng cung cấp những thông tin hữu ích và hướng dẫn mang tính phổ thông nhất cho người chơi, để cho các bạn có thể áp dụng trong nhiều trường hợp khác nhau. Và hy vọng là qua video, các bạn có thể cải thiện đáng kể điểm số trong ải Raid Boss mùa này. Không dài dòng nữa, bắt đầu nào! Về tổng quan, cũng như 3 mùa Raid Boss khác, thì ta sẽ phải khiêu chiến với kẻ địch trong 4 phase ở Endless Mode. Đối với ải IO Cryptid, ta sẽ chạm trán một boss chính, IO Master, và hai kẻ địch chi viện, Shepherd và Capeer. Ở 3 phase đầu, boss chính sẽ có HP lần lượt là 25.000, 50.000 và 75.000. Hai chi viện có lượng HP lần lượt là 10.000, 15.000 và 20.000 tương ứng với mỗi phase. Nhìn chung, ở 3 phase đầu là lượt khởi động, kẻ địch khá yếu và gây sát thương không lớn, nên ta có thể vượt qua dễ dàng. Sang phase thứ tư, boss chính được tăng lên 100.000 HP và hai kẻ địch chi viện được tăng lên 25.000 HP. Và mỗi khi tiêu diệt boss IO Master, thì thanh máu của cả boss và hai chi viện sẽ được hồi đầy lại. Đồng thời, tất cả kẻ địch sẽ nhận thêm 2 cộng dồn Reconstruction, giúp gia tăng 10% đam bonus và 10% giảm sát thương. Điều đó cũng dẫn tới việc càng về giai đoạn sau, sát thương của kẻ địch càng lớn hơn và khả năng chống chịu cũng mạnh mẽ hơn đáng kể so với giai đoạn trước. Do vậy, nhiệm vụ chính của chúng ta sẽ là tập trung dồn sát thương vào boss IO Master và sẽ cần gây đủ 850.000 sát thương để có thể đạt được Triple S. Hãy cùng mình tìm hiểu kỹ hơn về những kẻ địch này. Đầu tiên, về boss chính IO Master, kẻ địch mang thuộc tính Star và gây sát thương Mental Dam qua bộ kỹ năng. Cũng như các boss khác, thì IO Master có khả năng kháng các hiệu ứng khống chế, thế nên các bạn hãy chú ý khi sử dụng những nhân vật có hiệu ứng khống chế sẽ không mang lại hiệu quả cho kẻ địch này. Còn về các đòn tấn công cơ bản, thì boss sẽ gây một lượng sát thương Mental Dam khá lớn qua một đòn tấn công đơn mục tiêu và một đòn tấn công 2 mục tiêu. Điểm đặc biệt của đòn đánh đơn mục tiêu chính là khi thi triển sẽ tạo thêm một lớp khiên bảo vệ cho boss trong vòng 2 hiệp. Khi được khiên bảo vệ, các đòn tấn công đều được gia tăng sát thương đáng kể qua chỉ số Penetration Rate tăng thêm. Vì vậy, hãy chú ý tới những đòn đánh của boss trong trạng thái có khiên để có những biện pháp bảo vệ kịp thời cho phe ta. Ngoài ra, tấm khiên còn được nhận thêm buff từ môi trường, giúp gia tăng 20% damage taken reduction cho boss khi có khiên. Tuy nhiên thì khi khiên bị phá vỡ, boss sẽ nhận hiệu ứng gia tăng 60% sát thương nhận phải trong vòng 1 hiệp. Do vậy, tấm khiên sẽ có ảnh hưởng khá quan trọng đối với vận hành, góp phần gia tăng sát thương đáng kể ở thời điểm phá vỡ khiên của boss, nên các bạn hãy chú ý điều này. Còn về ultimate của boss, mang tên Scanda Shell, boss sẽ không sử dụng Moxie, mà thay vào đó là dùng Eureka để tích lũy cho đòn ultimate. Do vậy, mặc định là sau khi tấn công 4 lần tương đương với 4 hiệp, thì boss sẽ vào hiệp bắt đầu thi triển ultimate. Trong hiệp ultimate, boss sẽ vào trạng thái tự cường hóa, Prepare for Ultimate trong 2 hiệp không thể hành động, đồng thời nhận thêm một lớp khiên giảm sát thương tương đương 50% HP trong vòng 2 hiệp. Nếu ta có thể phá vỡ tấm lá chắn này, thì boss sẽ bị khống chế không thể hành động trong vòng 1 hiệp và sẽ phải nhận thêm 50% sát thương từ các đòn tấn công. Còn nếu như ta không thể phá vỡ tấm khiên, thì sau 2 hiệp, boss sẽ thi triển đòn tấn công cực mạnh cho toàn phe ta, gây một lượng lớn sát thương Mental Dam và áp dụng 2 debuff Electrify Body với hiệu ứng sát thương duy trì lên mục tiêu. Nhìn chung, ultimate của boss có khả năng gây sát thương vô cùng mạnh mẽ, hoàn toàn có thể sống sát thương tiêu diệt đội hình phe ta một cách dễ dàng. Vì vậy, điều ta cần làm là tránh để rơi vào tình trạng boss sử dụng đòn đánh này, có nghĩa là ta phải dồn sát thương để phá vỡ khiên của boss, hoặc dồn sát thương ngay trong vòng 4 hiệp để boss reset lại chu kỳ và không vào hiệp thi triển chiêu cuối. Ngoài ra thì khi tấn công, nếu boss có nhiều hơn hoặc bằng 2 debuff stat down hoặc negative status, thì đòn tấn công sẽ bị giảm 25% sát thương. Do vậy, những nhân vật có khả năng áp dụng hiệu ứng này với tần suất cao sẽ phụ trợ đáng kể cho khả năng duy trì của đội hình, ví dụ như là Ice Soul hay là Sáo. Và quan trọng nhất chính là hiệu ứng cộng dồn Thunderous Movement trên boss với biểu tượng như trên hình và bên cạnh là số cộng dồn. Đây là một hiệu ứng rất đáng lưu tâm, có ảnh hưởng lớn tới vận hành nên các bạn hãy lưu ý hiệu ứng này. Cơ chế của hiệu ứng như sau. Khi boss bị tấn công thì sẽ nhận một cộng dồn Thunderous Movement. Ngoài ra thì nếu đòn tấn công là kỹ năng 2 sao hay 3 sao thì sẽ nhận thêm 2 và 4 cộng dồn Thunderous Movement tương ứng. Có nghĩa là thẻ kỹ năng 2 sao sẽ áp dụng 3 cộng dồn Thunderous Movement và kỹ năng 3 sao sẽ áp dụng 5 cộng dồn. Còn đối với những đòn tấn công như Ultimate, phản đòn như của Miss Bubble, đòn đánh theo sau như của 37 hay Ice Soul thì sẽ được tính 1 cộng dồn Thunderous Movement. Và những hiệu ứng gây sát thương không qua hành động như Poison thì sẽ không được tính. Bên cạnh đó, khi gây sát thương chí mạng cho kẻ địch chi viện thì cũng sẽ được cộng thêm 3 cộng dồn Thunderous Movement cho boss.
Mình sẽ lấy ví dụ như boss đang có 6 cộng dồn Thunderous Movement. Sau khi mình thi triển các đòn tấn công, thì đòn đánh của Ice Soul là kỹ năng 3 sao nên sẽ cho 5 cộng dồn. Đòn đánh của Necrologist là kỹ năng 2 sao nên sẽ cho 3 cộng dồn. Ngoài ra thì Ice Soul vô tình tiêu diệt kẻ địch chi viện nên boss sẽ nhận thêm 3 cộng dồn nữa. Nên tổng cộng, boss sẽ có 17 cộng dồn Thunderous Movement vào cuối hiệp. Và khi kết thúc hiệp, nếu số cộng dồn Thunderous Movement đáp ứng được điều kiện nhất định, thì boss sẽ tiêu thụ hết số cộng dồn và kích hoạt một trong những hiệu quả sau. Nếu Thunderous Movement nằm trong khoảng từ 8 đến 13 cộng dồn, thì boss sẽ thi triển đòn tấn công Sky Cloud vào cuối hiệp. Còn nếu Thunderous Movement lớn hơn 13 cộng dồn, nghĩa là từ 14 cộng dồn trở lên, thì boss sẽ mất ngay 20% max HP, tương đương 20.000 HP của bản thân. Có thể thấy, đòn tấn công Sky Cloud được thi triển qua phương thức này không chỉ có lượng scale ở mức khá lớn, mà đòn đánh còn được gia tăng thêm 50% penetration rate nếu boss ở trong trạng thái có khiên bảo vệ, nên là đòn tấn công này sẽ ảnh hưởng đáng kể đến khả năng duy trì của đội hình. Thế nên, để tránh nhận thêm sát thương từ Sky Cloud, thì cốt lõi của vận hành chính là hướng đến việc khéo léo điều chỉnh số cộng dồn Thunderous Movement trên boss ở ngưỡng từ 7 cộng dồn trở xuống và từ 14 cộng dồn trở lên trong những hiệp dồn sát thương. Đồng thời, những kỹ năng 2 sao và 3 sao cung cấp nhiều cộng dồn Thunderous Movement hơn, nên những nhân vật có khả năng nâng cấp độ thẻ sẽ mang lại giá trị cao. Và việc vận hành của đội hình sẽ xoay quanh vấn đề mấu chốt này, nên mình sẽ trình bày kỹ hơn ở phần sau. Còn về hai kẻ địch chi viện, đó chính là Shepard và Capier. Cả hai chi viện đều mang thuộc tính Intelligence và gây sát thương Reality Dam qua một đòn tấn công đơn mục tiêu và một đòn tấn công đa mục tiêu. Nhìn chung, các kỹ năng tấn công của hai kẻ địch này gây sát thương không quá đáng kể, với các hiệu ứng gây ra không quá mạnh mẽ. Chỉ có hiệu ứng Drunk từ đòn tấn công 2 mục tiêu của Capier với khả năng làm suy giảm tới 50% crit rate trong vòng một hiệp là một debuff đáng lưu tâm trong những hiệp dồn sát thương của đội hình. Ngoài ra thì sẽ có thêm một hiệu ứng cần chú ý từ chi viện Shepard, đó chính là khi kết thúc hiệp, nếu Shepard không nhận sát thương thì sẽ kích hoạt hiệu ứng khiêu khích trong vòng một hiệp và có thể bị xóa bỏ nếu bị tấn công bằng kỹ năng 2 sao hoặc 3 sao. Hiệu ứng này sẽ có ảnh hưởng tới hiệp dồn sát thương trong chiến đấu. Vì vậy, những nhân vật có khả năng gây sát thương toàn đội hình một cách ổn định có thể mang lại lợi thế trong việc xóa bỏ hiệu ứng này, điển hình như là Ice Soul. Bên cạnh đó, thì khi nhận sát thương chí mạng, hai kẻ địch chi viện sẽ không bị tiêu diệt ngay, mà sẽ được hồi lại 100% HP và rơi vào trạng thái bất động trong vòng 2 hiệp. Đồng thời, khi bị tiêu diệt thì sẽ cung cấp ngay 3 cộng dồn Thunderous Movement cho boss như mình đã nêu ở trên. Đây là một hiệu ứng quan trọng, bởi vì việc thay đổi số cộng dồn Thunderous Movement nếu tận dụng tốt có thể mang lại lợi thế khá lớn để phụ trợ vận hành. Mình sẽ lấy ví dụ như khi boss đang có 6 cộng dồn Thunderous Movement và bài của mình không đủ số sao để tính toán vượt quá 14 cộng dồn. Khi này, tận dụng hai kẻ địch chi viện còn khá thấp máu, mình sẽ tiêu diệt hai chi viện trước để lấy thêm 6 cộng dồn. Sau đó, dồn sát thương lên boss để vượt qua 14 cộng dồn một cách dễ dàng. Thế nên, chú ý tới lượng HP của hai chi viện sẽ giúp ích đáng kể trong việc tính toán cộng dồn một cách hiệu quả. Bên cạnh đó, còn có một số yếu tố môi trường cung cấp hiệu ứng có lợi cho Pheta. Đó chính là các nhân vật mang thuộc tính Natural, bao gồm Beast, Blend, Star và Mineral thì sẽ được gia tăng thêm một lượng khá attack, phòng ngự và max HP. Ngoài ra thì những nhân vật gây sát thương Mental Dam cũng sẽ được gia tăng thêm chỉ số Dam bonus. Và sau khi nhân vật sử dụng thẻ 2 sao hoặc 3 sao thì sẽ nhận thêm một cộng dồn Rousing Moral, giúp tăng 50% sát thương cho đòn tấn công kế tiếp. Nhìn chung, đây đều là những hiệu ứng rất mạnh mẽ, nên là những buff từ môi trường này sẽ ảnh hưởng khá nhiều đến việc lựa chọn đội hình cho ải đấu. Càng nhiều nhân vật trong đội hình của bạn tận dụng được buff thì càng mang lại lợi thế đáng kể hơn. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu về cách vận hành trong ải đấu này. Về tổng quan vận hành, do boss sẽ bắt đầu thi triển Ultimate ở hiệp thứ 5, nên là ta sẽ hướng tới việc bao hết ngay 100.000 HP của boss trong vòng 4 hiệp đầu. Như đã phân tích ở trên, ta sẽ khéo léo sử dụng thẻ kỹ năng để tránh rơi vào trường hợp có từ 8 đến 13 cộng dồn Thunderous Movement trên boss, nên là mình sẽ đưa ra chu kỳ vận hành chi tiết như sau. Trong khoảng 1 đến 2 hiệp đầu của chu kỳ, thì đây sẽ là hiệp chuẩn bị. Việc cần làm chính là gây sát thương nhẹ cho boss và hai chi viện, sau đó tích trữ thẻ kỹ năng 2 sao và 3 sao để chuẩn bị cho hiệp dồn sát thương. Lưu ý rằng, tính toán số cộng dồn sao cho không vượt quá 8 stack Thunderous Movement, và theo mình, trong khoảng từ 6 đến 7 stack là đẹp nhất. Trong hiệp tiếp theo, thì đây sẽ là hiệp bắt đầu dồn sát thương. Việc cần làm chính là áp dụng một lượng lớn cộng dồn Thunderous Movement cho boss để mức cộng dồn vượt qua 14 điểm thông qua việc tấn công bằng thẻ 2 sao hoặc 3 sao, hay dứt điểm các mục tiêu chi viện. Do boss đã có sẵn từ 6 đến 7 cộng dồn trong hiệp chuẩn bị, nên ta sẽ cần khoảng 7 đến 8 cộng dồn nữa trong hiệp này, tương đương với việc thi triển ít nhất 2 thẻ 2 sao, hoặc một thẻ 3 sao, hoặc là một thẻ 2 sao và tiêu diệt một chi viện. Hãy lưu ý điều này. Lúc này, boss sẽ bị bào đi một lượng lớn HP, dễ dàng giúp ta dứt điểm ngay trong hiệp để qua phase.
Lưu ý rằng, hiệu ứng trừ cố định 20.000 HP khi đạt trên 14 cộng dồn Thunderous Movement là vô cùng quan trọng ở giai đoạn về sau, nên là hãy cố gắng đưa lượng cộng dồn qua con số 14 càng nhiều càng tốt. Ngoài ra, nếu như bạn dứt điểm boss để sang phase sau, thì cộng dồn Thunderous Movement không hề mất đi mà sẽ được tiếp tục tính. Do vậy, nếu ta chủ quan dứt điểm mục tiêu mà không tính toán đến cộng dồn, thì vẫn sẽ phải nhận sát thương khi sang phase sau. Hãy lưu ý điều này. Bên cạnh đó, như đã đề cập ở trên, khi tấm khiên của boss bị phá hủy thì sẽ phải nhận thêm tới 60% sát thương. Tuy nhiên, hiệu ứng chỉ tồn tại trong vòng một hiệp và sẽ biến mất khi sang hiệp sau. Vì vậy, chú ý rằng thời điểm đẹp nhất để dồn sát thương chính là khi boss vẫn còn tấm khiên trên người. Khi này, ta có thể sử dụng những kỹ năng yếu hơn trước để phá hủy khiên của boss, sau đó mới dùng những kỹ năng mạnh mẽ hơn để đạt hiệu quả tăng cường sát thương một cách tối ưu nhất. Còn về phần kẻ địch chi viện, thì chỉ cần chú ý rằng khi dứt điểm 2 chi viện sẽ cộng thêm 3 stack Thunderous Movement cho boss, nên ta có thể tận dụng hiệu ứng này. Ngoài ra thì đòn khiêu khích của Shepard khá khó chịu, có thể làm gián đoạn vận hành, nên hãy chú ý gây sát thương cho kẻ địch này trước những hiệp quan trọng. Và nếu như bạn bị khiêu khích, mặc dù có thể sử dụng kỹ năng 2 sao hoặc 3 sao để giải hiệu ứng, nhưng tấn công kẻ địch bằng kỹ năng 1 sao và đợi hết hiệu ứng sang hiệp sau sẽ là sự lựa chọn tiết kiệm hơn. Nói tóm lại, do ải đấu mang đặc trưng yêu cầu hiểu rõ cơ chế để có thể lấy được lợi thế, nên các bạn chỉ cần nắm rõ cách hoạt động là có thể vượt ải một cách dễ dàng. Cuối cùng, hãy cùng mình tìm hiểu về một số nhân vật có thể sử dụng hiệu quả trong ải đấu này. Lưu ý rằng, đây chỉ là những nhân vật có sự tương tác nhất định với ải đấu. Những nhân vật khác đều có nhiều phương án khác nhau trong vấn đề vượt ải, nên các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn những nhân vật khác nếu đã nắm rõ vận hành một cách thuần thục. Đầu tiên, về chủ lực chính có thể kể đến những nhân vật thuộc hệ Blend, có khả năng khắc hệ với boss và tận dụng tốt hiệu ứng từ môi trường. Điển hình như là Marcus, Jessica, Beacon, Satsuki hay là Kanjira. Marcus mặc dù chưa tới thời điểm ra mắt, nhưng với khả năng tăng số sao cho thẻ từ bộ kỹ năng, thì cô nàng hoàn toàn phù hợp để trở thành một trong những chủ lực mạnh mẽ nhất của ải đấu này. Beacon và Jessica cũng được hưởng lợi từ thuộc tính Blend và đều có khả năng gây sát thương ở mức ổn. Bên cạnh đó thì do hiệu ứng từ môi trường quá mạnh mẽ, nên là Satsuki và Kanjira đều có khả năng trở thành chủ lực chính, trong trường hợp tài khoản của bạn không đủ điều kiện để sở hữu những chủ lực mạnh mẽ hơn. Ngoài ra thì Zyuunan mặc dù không tương tác quá nhiều với hiệu ứng của ải đấu, nhưng với bộ kỹ năng thuộc hàng top ở thời điểm hiện tại, thì cô nàng hoàn toàn có thể chơi tốt trong ải này. Spathodia và Melania đều có thể được sử dụng với bộ kỹ năng hướng tới khả năng nâng cấp thẻ trong chiến đấu. Tuy nhiên thì hãy lưu ý rằng, vì boss sử dụng Eureka cho Ultimate, nên là Melania chỉ lấy được Moxie từ chi viện chứ không thể lấy được Moxie từ boss, nên là hãy chú ý sử dụng khả năng đoạt Moxie của Melania cho những kẻ địch chi viện. Còn về hỗ trợ hiệu ứng thì có thể kể đến Iso, 6, Ananli và Necrologist. Iso mang lại hiệu quả hỗ trợ hiệu ứng và sát thương vô cùng tốt ở ải đấu này. Do việc các đòn đánh theo sau kích hoạt đầu hiệp, nên là không những không làm ảnh hưởng tới việc tính toán cộng dồn Thunderous Movement, mà còn phụ trợ thêm áp dụng cộng dồn vào đầu hiệp sau. Hơn nữa, đòn đánh Intermezzo đa mục tiêu được thi triển vào mỗi hiệp, nên là ta không cần để tâm đến hiệu ứng khiêu khích của Shepard, vì vào hiệp nào kẻ địch này cũng sẽ nhận sát thương. Cộng thêm việc có thể dễ dàng áp dụng nhiều hiệu ứng bất lợi để giảm sát thương từ đòn tấn công của boss, nên là Iso hoàn toàn có thể trở thành hỗ trợ hiệu ứng hàng đầu ở ải Red Boss mùa này. Còn về 6, một hỗ trợ linh hoạt với nhiều hiệu ứng cường hóa sát thương cho đội hình, cũng như gây hiệu ứng bất lợi trên kẻ địch, thì anh chàng hoàn toàn ổn trong việc hỗ trợ hiệu ứng ở Io Cryptid. Ngoài ra, ở ải Red Boss mùa này, Ananli trở thành một nhân vật cung cấp hiệu ứng rất tốt, với khả năng gia tăng số sao cho thẻ từ bộ kỹ năng. Hơn nữa, không chỉ có khả năng cung cấp thêm đam bonus và giảm sát thương nhận phải cho đội hình, cô nàng cũng thuộc hệ Blend và gây sát thương mental dam, nên khả năng gây sát thương của Ananli ở ải đấu này trở nên khá hiệu quả. Bên cạnh đó thì Necrologist là một nhân vật hỗ trợ ở mức ổn trong các ải đấu Red Boss, và với ải đấu này thì cũng không phải là ngoại lệ. Nhất là khi boss có những đòn tấn công mạnh mẽ, càng làm cho khả năng hồi sinh của cô nàng trở nên giá trị. Còn về hỗ trợ bảo kê trong đội hình thì hầu hết các hỗ trợ hồi phục đều mang lại hiệu quả rất tốt. Tuy nhiên thì Genice với khả năng hồi phục mạnh mẽ, cũng khả năng gia tăng số sao cho thẻ kỹ năng, sẽ trở nên hiệu quả hơn so với những hỗ trợ hồi phục khác. Ngoài ra thì còn có một số lưu ý nhỏ về những nhân vật hỗ trợ có đòn đánh theo sau vào cuối hiệp, ví dụ như là 37 hay là gây tiền. Thì những đòn đánh này có thể làm thay đổi cộng dồn Thunderous Movement, khiến cho việc tính toán cộng dồn trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Nên các bạn có thể cân nhắc hạn chế sử dụng những nhân vật này trong ải đấu. Nói tóm lại, Io Cryptid là ải đấu có độ khó khá cao và cần người chơi để ý đến những kỹ thuật trong vận hành. Thế nhưng, do ải đấu không yêu cầu lượng sát thương quá lớn, mà sẽ yêu cầu khả năng sinh tồn nhiều hơn, nên khi đã nắm rõ cơ chế chiến đấu, thì việc vượt qua mốc Triple S sẽ trở nên không quá khó khăn. Do vậy, chỉ cần các bạn để ý một chút là đều có thể vượt qua một cách dễ dàng. Trên đây là những chia sẻ của mình về ải Red Boss mùa này. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn vượt ải thành công.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. It's an honor to meet you. I'm listening. Please, go on. One rabbit, two rabbits. And what's your wish? Oh, my apologies. I'm so sorry. I'm listening. Please, go I can hear on. it. Yoshi, yoshi. And what's your wish? I'm in the right I will place. do as 私にお任せください. It is here. You're awake. Your family asked me to get here. One I rabbit, will take you two back. rabbits. My apologies. Oh, this relents! I can hear it. What a great 私にお任せください. Can't you admire the cherry blossoms? Yoshi, yoshi. It is here. I'm listening. Please, go on. I can hear it. Tu peux la jeter maintenant, la charme d'opère. What's your wish? Please watch out. I'm listening. What a tragedy. I will do as asked. Ice flood. Okay. Soffoca il sangue! Soffoca il sangue! Take advantage of adversity. I will do as asked. 私にお任せください. Please, go on. One rabbit, two rabbits. Hey! Yeah! And what's your wish? I'm in the right place. It is here. What a great season! You're awake. Your family asked me to get here. Non officier pas un capitaine! Time to admire the cherry blossoms. I can hear it. It is here. I will do as 私にお任せください. Tu peux la jeter maintenant, la charme d'excellence! Scar! My apologies. It is here. Please, go on. Clear vision. What a tragedy. And what's your wish? Пусть le naufragé ciò вместе с водой. Soffoca il sangue! Soffoca il sangue!
The flood is coming. It is here. Please, go on. Worry not. The direction of fate is decided. Mon officier n'est pas un capitaine. Oh, my apologies. I'm so sorry. I'm in the right place. That's the direction. 手加減はいたします。I will do as asked. You're awake. Your family asked me to get here. Prepare to be We'll drowned. take you back. One rabbit, two rabbits. Take advantage of adversity. К вашим услугам. I'm listening. That's the direction. Ice flood. Everyone has the same destination. Rivers are the scars of the earth. The flood is coming. What a great season. 手加減はいたしませんよ。 Worry not. The direction of fate is decided. Time to admire the cherry blossoms. Hey! Yeah! I'm in the right place. I will do as asked. 私にお任せください。 You're awake. Your family asked me to get here. Take will take you advantage back. of adversity. Go! I can hear it. I will do as asked. Please, don't worry. What a tragedy. And what's your wish? Soffoca il sangue! Soffoca il sangue! What a great 私にお任せくだ It is さい。 here. That's the direction. Time to admire the cherry blossoms. Take advantage of adversity. The turbulence arrives. That's the direction. Rivers are the scars of the earth. I'm in the right Just place. Please, go on. К вашим услугам. You're awake. Your family asked me to get here. Okay. The turbulence arrives.
I can hear it. That's the direction. What a tragedy. What a great season. Tu peux la jeter maintenant, la charme Prepare to be d'opère. drowned. Soffoca il sangue. Ti soffoca il sangue. Time to admire the cherry blossom. A clear vision. I can hear it. 私にお任せください。 I'm listening. Look, an earth suspended river. Rabbit. And what's your wish? The flood is coming. Please, go on. Worry not. The direction of fate is decided. Please watch out. I will do as asked. 私にお任せください。My authority. Go! Such rudeness. Such rudeness. No! Please, have a seat. You'll always be there. Two gentlemen walked into a fine brick building. Привет, Miss Watson. I'm arranging the travel notes from the rest. Hello. Welcome to the Tombstone